Anh chàng này được một sát thủ máu lạnh nhận nuôi từ nhỏ. Cha nuôi đã đào tạo anh trở thành một sát thủ đầu nhiều mủ. Khi người cha qua đời, Soo Hyun đã định rửa tay gác chén, nhưng Thiện Lương lại không tìm đến anh vì bản thân bị mất trí nhớ từ nhỏ. Khi nghe thấy có người biết về quá khứ của anh, Soo Hyun không do dự mà tiếp tục hành nghề để tìm ra chân tướng sự thật. Trong nhiệm vụ lần này, anh đã đem lòng yêu nữ cảnh sát. Ông trời thật trớ trêu, làm sao cảnh sát và sát thủ lại có thể thành đôi được cơ chứ? Câu chuyện bắt đầu từ hơn chục năm về trước. Soo Hyun mồ côi cha mẹ từ nhỏ, không ai nhận nuôi nên cậu đã được đưa vào cô nhi viện. Cứ tưởng quãng đời còn lại của cậu sẽ trải qua trong cô nhi viện một cách yên bình. Và một ngày khi Soo Hyun tròn 10 tuổi đã gặp phải một vụ ám sát. Cũng chính kể từ đây cậu trở thành một người không có ký ức. Sau đó Paven thấy thương cảm nên đã nhận cậu là con nuôi. Paven muốn Soo Hyun kế thừa sự nghiệp sát thủ đầu nung mủ của mình. Nếu như muốn trở thành một sát thủ chuyên nghiệp, cậu phải thực hiện được 3 nhiệm vụ sau. Thân thế của mình là thứ nhất định không được tiết lộ cho bất kỳ ai. Sau đó là phải biến mình trở thành một người máu nóng, dù có như thế nào cũng không được lòng mềm. Điều quan trọng nhất là phải tìm cách chạy trốn sau mỗi lần hoàn thành nhiệm vụ. Soo Hyun nhớ thật kỹ những lời cha nuôi nói vào sâu trong tiềm thức, nhưng đến khi thực hành thì lại không làm được điều đó. Hôm nay Paven đưa con trai đi tập bắn nhưng cậu lại do dự mãi không ra tay được. Nhìn con cờ hó trước mắt, Soo Hyun do dự một hồi thật lâu nhưng vẫn là không dám bóp cò. Ông nhắm nòng súng vào lồng ngực của Soo Hyun. Hình phạt của Soo Hyun sẽ là bị trói vào gốc cây cho đến khi nào biết sám hối thì thôi. Trải qua một đêm lạnh lẽo, Soo Hyun tỉnh dậy thì thấy chú chó đang đứng trước mặt mình. Thì ra chính nó là người đã cắn đứt sợi dây để thả Soo Hyun ra ngoài. Cũng đã một thời gian dài, hôm nay Soo Hyun mới cảm nhận được tình yêu trên thế giới máu lạnh này. Thời gian cứ thế trôi qua không đợi một ai. Soo Hyun lớn thì cũng là lúc Paven già cỗi, ông còn bị mắc chứng bệnh tuổi già là mất trí nhớ. Mặc dù lúc nhớ lúc quên nhưng Paven vẫn mang dòng máu sát thủ trong người mình. Lúc bình thường thì tình thương mến thương, nhưng lúc mất trí nhớ ông lại nghĩ rằng Soo Hyun chính là kẻ thù mà cầm súng lên ám sát cậu. Soo Hyun bất lực cũng chỉ đành phối hợp nhịp nhàng với cha nuôi của mình. Soo Hyun giờ đã trở thành một người trưởng thành nên Paven rõ ràng không phải là đối thủ của anh. Từ đầu đến cuối Soo Hyun chỉ phòng vệ chứ chưa từng đáp trả phát nào. Paven như con hổ được không ngừng lao về phía Soo Hyun. Vì là sát thủ nên sức khỏe của Paven vẫn còn rất mạnh. Ông ta đâm cho Soo Hyun một nhát vào cánh tay. Soo Hyun khó khăn lắm mới chế ngự được cha nuôi của mình. Anh ngồi bên bàn thuốc với cơ thể toàn là vết thương của mình. Soo Hyun dự rằng anh sẽ rửa tay gác kiếm. Soo Hyun đã quá chán cảnh sống này rồi, anh dự định sẽ đưa cha ra nước ngoài sống. Nhưng người cha khi tỉnh táo lại đã nói rằng mình còn một nhiệm vụ nữa chưa hoàn thành. Soo Hyun thấy sức khỏe của ông đã xuống cấp quá rồi nên dự định sẽ thay cha mình làm nhiệm vụ. Nhưng người cha lại tự ti không chấp nhận rằng mình lại không hoàn thành được nhiệm vụ còn con này. Nên khi Soo Hyun còn chưa ngủ dậy, ông đã một mình đi tới chỗ làm nhiệm vụ. Paven đã nhắm trúng mục tiêu nhưng vào lúc quan trọng tay của ông lại không ngừng run rẩy. Dù có cố gắng như thế nào Paven cũng không thể bóp cò được. Đánh ở xa không được thì mình tiến lại gần. Paven tiến sâu vào tòa nhà để hoàn thành mục tiêu của mình. Nhưng đen cho ông là con trai của mục tiêu đã phát hiện ra thân phận của Paven. Ban đầu vốn hắn ta không phải là đối thủ của Paven. Ông có dùng tay không cũng đánh thắng được hắn ta dùng súng. Nhưng đen cho Paven là ông đã ở địa bàn của người ta. Paven bị một đám bao vây cố gắng nhưng cũng không thể nào thắng được chúng. Đen đủi hơn là ông còn bị đâm một phát vào phần bụng. Vào lúc Paven không thể chịu được nữa thì Soo Hyun cũng đã kịp thời xuất hiện. Chỉ bằng vài phát súng anh đã hạ hết đám lâu nhâu này. Nhưng cha anh cũng đã bị bắt làm con tin. Soo Hyun không đuổi theo ngay mà chui vào đường ống thông gió của tòa nhà. Sau khi chuẩn bị sẵn sàng, Soo Hyun mới lao xuống. Anh bắt một tên triệu tập tất cả mọi người trong tòa nhà lại. Sau bao nhiêu khó khăn cuối cùng anh cũng đã tìm thấy cha của mình. Người ta hiện giờ đang trong tình trạng vô cùng khẩn cấp. Vì để không liên lụy đến con trai, ông đã chọn cách cầm súng lên tự quyên sinh. Khi chủ nhà dẫn đàn em đến thì cũng là lúc quả bom phát nổ. Soo Hyun đưa cha nuôi về nhà đang định chữa trị cho cha, nhưng ai mà ngờ Paven lại gạt phăng đi. Ông nói mình đã chịu đủ đau đớn trên cõi đời này rồi, giờ chỉ có chết đi mới có thể nhẹ lòng. Soo Hyun cố gắng trấn an người cha vào ông hãy ngoan ngoãn để mình chữa trị, nhưng người cha vẫn không đồng ý. Ông xin lỗi vì đã khiến Soo Hyun biến thành bộ dạng như bây giờ. Vì mất quá nhiều máu nên Paven đã không giữ được mạng sống này. Soo Hyun không tin đây là sự thật, liên tục lay người cha dậy nhưng ông vẫn không chịu mở mắt. Đến giờ thì anh cũng không còn lý do gì để tiếp tục công việc này nữa rồi. Khi Soo Hyun chuẩn bị rửa tay gác kiếm thì lại nhận được một bức ảnh. Đối chiếu với bức ảnh mình đã có thì nó giống hệt với ảnh gia đình anh. Sau đó Soo Hyun nhận được một cuộc điện thoại bí mật. Đối phương nói muốn Soo Hyun giúp mình hoàn thành mục tiêu. Tổng cộng có 6 cái, mỗi lần một mục tiêu được hoàn thành anh sẽ nhận được một thông tin về bức ảnh. Bởi vì ký ức bao năm đã bị mất đi, Soo Hyun cũng rất tò mò nên đã chấp nhận lời mời này. Bên này một người đàn ông đang đi săn. Khi anh ta đang định bắn con nai dưới vách đá thì có một người nhào tới, khiến ông ta không đứng vững mà trượt xuống vách núi. Và người tấn công ông ta lại chính là Soo Hyun. Còn người đàn ông rơi xuống dưới thì vẫn chưa tắt thở. Soo Hyun thấy vậy liền lấy ra một ống tiêm bí ẩn rồi tiêm thẳng vào phần đầu của ông ta. Và thế là người đàn ông trực tiếp đáp chiếu tại chỗ. Sau đó Soo Hyun liền lấy điện thoại ra chụp lại ảnh nạn nhân. Tối đó anh nhận được manh mối thứ 3 về thân thế của mình. Vì người đàn ông bị sát hại kia là ông trùm trong giới kinh doanh, nên vụ án này cũng nhận được sự quan tâm cao độ bên phía cảnh sát. Cảnh sát Soo Hyun được tổng cục cử đến điều tra vụ án này. Khi đến hiện trường, Hyun Jin vừa nhìn thì đã biết đây không phải chỉ là rơi xuống vách đá, bởi vì trên mặt người chớt toàn là nét sợ hãi.
Tiếp đó cô sắp xếp cho cấp dưới đưa thi thể về kiểm nghiệm. Sau đó trên đường trở về, một con nai bị thương đang chắn ngang giữa đường, mà người đàn ông đứng trước mặt cô lại chính là nam chính Soo Hyun. Hyun Jin thấy vậy thì liền xuống giúp đỡ. Vì từng là tuyển thủ phi tiêu chuyên nghiệp nên Hyun Jin đã nhanh chóng ghim chất gây mê lên người con nai. Thân thủ cùng khí chất này của cô đã khiến cho Soo Hyun của chúng ta không cưỡng lại được mà phải liếc mắt nhìn. Tiếp đó anh lên trước kiểm tra vết thương của chú nai, còn Hyun Jin cũng tháo khăn choàng ra bịt mắt chú nai lại, bởi vì như vậy cũng có thể xoa dịu tâm trạng của chú nai. Nhưng Soo Hyun lại từ chối ý tốt của Hyun Jin, sau đó đưa nó lên vào thùng và chuẩn bị rời đi. Hyun Jin thấy vậy thì có chút không vui, nói thế nào thì tôi cũng giúp anh mà, vậy mà đến ngay cả một câu cảm ơn cũng không có. Lúc này Soo Hyun liền miễn cưỡng nói một tiếng cảm ơn. Cái gì vậy chứ? Soo Hyun thấy khăn choàng trên tay cô đã bị bẩn thì liền lấy lại và đưa danh thiếp của bệnh viện thú cưng cho cô, và nói rằng nếu như cần bồi thường thì có thể đến đây tìm tôi. Mà ông chủ của bệnh viện thú cưng này lại chính là thân phận giả của Soo Hyun. Cứ như vậy sát thủ và cảnh sát hình sự đã có lần gặp mặt đầu tiên. Soo Hyun liền đến quán ăn nhanh, nhưng chính vào lúc này ông chủ của quán ăn nhanh đang đánh đập vợ mình trong quán. Nghe người vợ nói thì có thể là do chuyện học phí lên đại học của con gái. Chính vào lúc nguy cấp, Soo Hyun đã ngăn ông chủ lại đối diện với lời đuổi khách của ông chủ. Soo Hyun vừa như không nghe thấy và bảo người phụ nữ đi làm cho mình một phần cơm. Ông chủ tức giận đi đến bên cạnh anh, nhưng ánh mắt của anh lập tức khiến hắn sợ đến nỗi sắp tè ra quần. Sau đó anh liền lấy phần cơm của mình và trở về phòng khám. Một cô gái cũng theo sát anh đi vào sau. Cô gái này tên là Seonji. Mặc dù chỉ là một học sinh cấp 3 nhưng lại là bà chủ của cả tòa nhà này. Và phòng khám mà Soo Hyun đang sử dụng cũng là của cô. Lúc này cô cũng nhìn thấy chiếc khăn choàng của phụ nữ trên giá treo quần áo. Thế là trên mặt lập tức lộ ra biểu cảm ghen tuông. Sau đó cô giả vờ tùy tiện hỏi đây là khăn choàng của phụ nữ và hỏi nó là của ai. Soo Hyun liền nói đây là của một cô gái. Seonji nghe thấy hai từ cô gái từ trong miệng anh thì cảm thấy vô cùng kinh ngạc, đồng thời hỏi anh cô gái đó là người như thế nào. Nhưng Soo Hyun chỉ nói cô chỉ là một cô gái bình thường. Rõ ràng có thể thấy được là anh không để ý tới Seonji một chút nào. Cùng lúc đó kết quả kiểm nghiệm thi thể rơi từ vách núi xuống đã có rồi. Pháp y nói với Hyun Jin phần cổ của nạn nhân đã từng bị tiêm một loại thuốc giống tựa như amphetamine. Mà càng thú vị hơn là trong lớp mô da sâu hơn của nạn nhân còn phát hiện ra thành phần cocaine. Điều này có thể chứng minh rằng ống tiêm dùng để tiêm là cái đã qua sử dụng, và chủ nhân của ống tiêm này rất hay dùng thảo dược. Qua việc đối chiếu với na trong ống tiêm, họ phát hiện ra được chủ nhân của ống tiêm lại chính là ông chủ quán ăn nhanh kia. Thế là ngay lập tức phía cảnh sát ập đến bắt người đàn ông đó về. Trong phòng thẩm vấn vừa hay ông ta lại lên cơn. Thế là ông ta lấy một ống cocaine ở trong giày ra để tiêm cho mình. Lúc này cảnh sát xông đến ngăn lại và điều này càng chứng minh được ông ta chính là hung thủ. Nhưng Hyun Jin nhạy cảm lại cảm thấy việc này có chút kỳ lạ. Với bộ dạng của ông chủ quán ăn nhanh, căn bản là không thể nào hoàn thành một vụ mưu sát một cách tinh tế đến như vậy được. Và cô phân tích ra được hung thủ thực sự chính là muốn vu oan giá họa cho ông ta. Nhưng vẫn chưa đợi cô đưa ra chất vấn của mình, lãnh đạo cấp trên vì để dẹp yên chuyện này nên đã vội vàng khép lại vụ án. Tối đến khi tan làm, Hyun Jin tâm trạng bất ổn mà vô tình đâm phải một chú mèo. Thấy thế cô vội vàng xuống xe gói chú mèo lại. Chính lúc cô đang không biết phải làm sao thì đột nhiên cô lại nghĩ đến anh bác sĩ thú y đã đưa danh thiếp cho mình. Do đó cô đã theo địa chỉ ghi trên đó và tìm đến nơi. Soo Hyun thấy vậy cũng không chút do dự mà bế chú mèo lên trên bàn phẫu thuật. Chính lúc anh thay xong đồ chuẩn bị làm phẫu thuật thì chú mèo đột nhiên mất đi dấu hiệu sống. Soo Hyun thấy vậy thì vội vàng hô hấp nhân tạo cho chú mèo. Sau đó anh liền vứt một đôi bao tay cho Hyun Jin để cô qua giúp mình một tay. Từ từ thôi, Soo Hyun rút ống tiêm ra và nhanh chóng tiêm cho chú mèo một liều thuốc kích tim. Dưới sự phối hợp của hai người, cuối cùng chú mèo cũng đã được cứu. Đồng thời qua việc này, cách nhìn của Hyun Jin về anh cũng tốt hơn. Nhưng lúc này cô lại nhìn thấy trên bàn của Soo Hyun có đặt thuốc amphetamine. Điều này khiến cô chợt nghĩ đến vụ án xảy ra vào ban ngày. Người chết cũng chính là bị hung thủ tiêm loại thuốc như này. Thế là Hyun Jin bắt đầu thăm dò Soo Hyun, nhưng thần thái của anh lại vô cùng bình tĩnh mà nói rằng thứ đó là dùng cho những con vật cần đến loại thuốc này để nhẹ nhàng ra đi. Đồng thời anh còn giải thích cho Hyun Jin về các phản ứng khác nhau sau khi tiêm. Hyun Jin cũng cảm thấy được cảm giác áp bức tỏa trên người Soo Hyun. Hên là chính vào lúc này Seonji đi vào, nên không khí căng thẳng giữa hai người mới theo đó mà tan biến. Đợi sau khi tiễn hai người về, Soo Hyun đi vào mật thất trong phòng khám để tiêu hủy hết toàn bộ dữ liệu về người đàn ông kia. Sau đó anh lại lấy ra một bức ảnh của Hyun Jin, trực giác nói với anh cô gái này chắc chắn sẽ trở thành kẻ ngáng đường của anh. Và thực tế đã chứng minh điều anh đoán hoàn toàn đúng. Sáng sớm ngày hôm sau, Hyun Jin chuyển đến tầng trên phòng khám thú y của anh. Là chủ nhà, Seonji có lẽ cũng lo lắng Hyun Jin quá xinh đẹp sẽ cướp mất Soo Hyun, nên cô không chỉ không hoan nghênh mà còn tìm cách làm khó Hyun Jin, thậm chí còn bảo không muốn cho cô thuê nữa. Nhưng hợp đồng trước đây đã ký xong rồi nên nếu muốn trả phòng thì phải bồi thường số tiền vi phạm hợp đồng gấp 2 lần. Thế là Hyun Jin liền bảo cô suy nghĩ kỹ rồi hẵng nói. Còn Seonji thì cũng bị Hyun Jin chọc cho tức điên lên, thế là cô liền quay sang xin Soo Hyun giúp đỡ. Nhưng Soo Hyun lại nói đều là hàng xóm với nhau cả nên sau này giúp đỡ nhau nhiều nha. Và hôm sau Hyun Jin đã dọn đến nhà mới ở lầu trên. Vì để làm khó Hyun Jin nên Seonji còn cố tình khóa thang máy ở tầng mà cô ở. Không còn cách nào khác, cô chỉ đành đi thang bộ xuống. Sau khi xuống dưới, Hyun Jin liền hỏi nguyên nhân mà thang máy tầng 4 bị khóa.
Seunji liền nói rằng đó là thang máy chuyên dụng của chủ nhà. Thấy bộ dạng tức tối của Hyunjin, Seunji cảm thấy bản thân đã gỡ được một vố, sau đó liền đeo giày thể thao phiên bản giới hạn của mình ra ngoài. Nhưng chiếc xe đi ngang qua trên đường vừa hay lại tạt nước bẩn lên trên giày của cô, khiến cô tức điên lên mà lớn tiếng chửi xối xả. Nhưng sau khi thấy người đàn ông trên xe thì cô liền thay đổi sắc mặt. Cô định bỏ chạy thì lại bị đám lưu manh ở phía sau chặn lại. Thì ra người đàn ông này chính là cậu của Seunji. Sau khi ông ngoại qua đời đã đem toàn bộ tài sản giao lại cho cô. Chính lúc anh đang định ra tay thì đột nhiên lại bị sự xuất hiện của Hyunjin cắt ngang. Hyunjin lấy ra từ trong túi của Suhyun 2 lon nước, sau đó đẩy Suhyun ra sau và bảo anh lập tức báo cảnh sát. Còn Hyunjin ốm yếu lại nhận được sự cười nhạo của cậu Seunji. Đã vậy còn cầm theo 2 lon nước làm vũ khí, quả thực còn buồn cười hơn cơ. Đối mặt với những lời lẽ thô tục của ông ta, vẻ mặt Hyunjin vẫn rất nhẹ nhàng mà đưa ra lời cảnh cáo ông ta. Sau đó cô lấy lon nước ngọt đập vỡ gương chiếu hậu, nhưng hành động của cô không những không uy hiếp được họ mà còn càng chọc tức lão ta hơn. Không còn cách nào khác, cô chỉ có thể ra tay lần nữa, và lần này lon nước ngọt lại đáp thẳng vào mặt ông ta. Còn 2 tên lưu manh thấy vậy thì trực tiếp cầm dao xông lên. Đám đàn ông ỉ mạnh hiếp yếu, thậm chí còn nắm cả tóc Hyunjin. Là một sát thủ, Suhyun không hiểu được rằng tại sao lại có những người không màng nguy hiểm đến tính mạng mà đi giúp một người không quen không biết. Suhyun không thể nào hiểu được nên liền gọi điện thoại cho cậu bạn thân An Philip. Lý do chiến đấu vì một người không quen biết là gì chứ? Tiền người như cậu ngoài tiền ra thì còn gì chứ? Nhưng đây rõ ràng không phải là câu trả lời cho câu hỏi này. Tối đó trên đường về nhà, Suhyun vô tình gặp Hyunjin. Rõ ràng là ban ngày mới bị thương xong mà giờ lại còn an ủi ngược lại anh nữa. Suhyun lúc này không biết nên nói gì nên anh chỉ có thể đưa cho cô một lon nước. Tiếp đó Hyunjin liền nói muốn đi thăm chú mèo bị thương lần trước. Do đó hai người liền trở về phòng khám. Suhyun cũng giả vờ bình tĩnh hỏi cô sao ban ngày cô lại giúp Seunji. Cô liền nói rằng nếu như mình không phải cảnh sát thì đối diện với việc như này cô cũng sẽ không trơ mắt đứng nhìn. Đồng thời cô cũng tin Suhyun là một người vô cùng lương thiện. Chó mèo đầy căn phòng này cũng là vì anh ra tay cứu nên mới có thể sống tiếp. Đồng thời Hyunjin cũng lấy thân phận cảnh sát của mình âm thầm điều tra qua Seunji. Năm đó sau khi Seunji thừa kế số tài sản kết xù từ ông nội, cô liên tục bị họ hàng thân thích bên cạnh uy hiếp áp bức, và đồng thời là Suhyun đã ở bên cạnh bảo vệ cô mà không cần bất cứ thứ gì. Câu nói của Hyunjin đã khơi lại hồi ức trong anh. 10 năm trước khi anh cùng cha nuôi đi chấp hành nhiệm vụ, mà mục tiêu chính là ông ngoại của Seunji. Sau khi giải quyết xong mục tiêu, cha nuôi đã vô tình phát hiện ra Seunji bé nhỏ. Suhyun đã xông ra ngăn ông lại. Anh nói rằng cô còn quá nhỏ, ông liền bảo anh không được quên tín ngưỡng của mình. Nhưng thái độ của Suhyun lại vô cùng kiên định. Nó còn quá nhỏ, chính trái tim mềm yếu của anh đã giữ lại được tính mạng cho Seunji. Hơn nữa những ngày tháng sau này anh vẫn luôn âm thầm bảo vệ cô. Cũng có thể là trong lòng anh vẫn có một phần thiện ý không thuộc về sát thủ. Lúc này một tin nhắn xuất hiện trên máy tính của Suhyun, mà người gửi tin nhắn lại chính là bố của Karimov đã bị anh sát hại 2 năm trước. Đến nay Karimov đã tiếp quản vị trí lão đại băng xã hội đen. Đồng thời hắn cũng quay lại Hàn Quốc để buôn người, mà cha nuôi Pavel của Suhyun năm đó lại chết trong tay của hắn ta. Suhyun lấy điện thoại ra chụp ảnh lại và bảo An Philip tìm vị trí của tên Karimov. Sau đó anh liền lén đột nhập vào hang ổ của hắn chuẩn bị báo thù cho người cha nuôi. Cùng lúc đó hành vi buôn người của đám Karimov cũng thu hút sự chú ý bên phía cảnh sát. Lúc này Hyunjin cũng cải trang thành nhân viên sửa chữa đột nhập vào nhà của hắn. Nhiệm vụ của cô chính là sau khi chụp lại chứng cứ phạm tội của băng nhóm này thì lập tức rời đi. Nhưng kế hoạch lại có chút thay đổi. Khi cô chuẩn bị rời khỏi đây thì lại xảy ra việc ngoài ý muốn. Một cô gái mở cửa xông ra ngoài và ngã phịch xuống đất, miệng còn không ngừng nói với Hyunjin hãy cứu mình. Thấy tình hình như vậy, cảnh sát chỉ huy bên ngoài cũng không biết phải làm thế nào. Còn Hyunjin ở trong đó cũng bị đám côn đồ ép vào góc tường. Đồng thời chúng cũng phát hiện ra manh mối trên kính của cô. Tao đã nói là tao luôn cảm thấy có gì sai mà. Tên Karimov thấy vậy liền ra lệnh cho thuộc hạ thủ tiêu Hyunjin. Đối diện với ống tiêm của đám côn đồ, Hyunjin dùng hết sức để phản kháng, nhưng 2 nắm đấm của cô sao địch nổi chúng được. Cô bị một tên côn đồ cho một cước ngã lăn ra đất. Chính vào lúc nguy cấp, một cái chai bay đến đập trúng người tên côn đồ. Thì ra chính là Suhyun đã kịp thời xuất hiện để giúp cô thu hút sự chú ý của đối phương. Tiếp đó chính là màn biểu diễn 1 đọ 5 đặc sắc của nam chính. Còn giờ khi đụng phải sát thủ chuyên nghiệp Suhyun thì không thể trụ nổi 3 giây. Sau khi giải quyết xong đám côn đồ, cảnh sát bên ngoài cũng kịp thời đến cứu Hyunjin. Tiếp đó cô không hề do dự mà đứng dậy chạy thẳng lên trên sân thượng. Và quả nhiên cô đã bắt được tên Karimov đang định nhảy lầu chạy trốn. Hyunjin bảo hắn ném súng qua đây, nhưng sau đó sát thủ Suhyun đã kịp thời xuất hiện, giúp Hyunjin tránh được phát súng chí mạng. Đối diện với người đàn ông đeo bịt mặt trước mắt, Hyunjin đột nhiên thất thần, cô cảm giác như đã từng quen biết với người đàn ông trước mặt này. Còn tên Karimov cách đó không xa liền chớp lấy thời cơ men theo sợi dây nhảy từ trên lầu xuống. Lúc này Hyunjin lại chĩa thẳng họng súng vào Suhyun, hỏi anh là ai và bảo anh tháo bịt mặt ra. Đối diện với lời chất vấn của cô, Suhyun cũng không thèm để ý đến, mà chạy đến nắm lấy sợi dây nhảy từ trên tầng xuống, còn Hyunjin thì vẫn đứng đó mà không hề bóp cò. Lúc này một tốp cảnh sát cũng ập đến. Khi thấy người đàn ông kia tiếp đất an toàn, Hyunjin chán nản vì không bắt được anh, lại bất giác thay anh thở phào một hơi nhẹ nhõm. Sau khi chạy thoát, Suhyun liền trở về nhà. Trong đầu anh lúc này cũng không ngừng nhớ đến cảnh tượng khi nãy.
Do rõ ràng là hôm qua anh vẫn còn chưa hiểu được hành động vì một người lạ mà mạo hiểm, nhưng chính vào lúc anh thấy Hyun Jin gặp nguy hiểm thì lại không hề do dự mà xông lên cứu cô. Anh có thể cảm nhận được một sát thủ máu lạnh như anh cũng đang dần thay đổi vì sự xuất hiện của Hyun Jin. Để kết thúc tình hình này, anh liền tìm đến Seunji và nói với cô: "Hãy bảo Hyun Jin đang ở tầng 4 chuyển đi, còn tiền vi phạm hợp đồng anh sẽ trả." Nhưng vì lần trước Hyun Jin đã từng giúp Seunji, nên bây giờ cô đã hoàn toàn trở thành fan hâm mộ của Hyun Jin rồi. Đối với yêu cầu vô lý mà Soo Hyun đưa ra, cô đương nhiên là chọn từ chối rồi. Còn ở bên này, Hyun Jin đang trong sở cảnh sát cũng không ngừng nhớ lại cảnh tượng lúc đó. Ánh mắt quen thuộc đó cô rõ ràng đã gặp ở đâu rồi nhưng lại không nhớ ra được đó là ai. Lúc này điện thoại reo lên cắt đứt mạch suy nghĩ của Hyun Jin. Thì ra là lời nhắc sinh nhật mà cô đã cài đặt trước. Tối đến, Hyun Jin lấy bánh kem và đi đến phòng khám. Hyun Jin nói rằng hôm nay là sinh nhật của một người bạn thân của cô. Cho dù hai người đã mất liên lạc 20 năm rồi, nhưng mỗi năm vào ngày này cô đều sẽ tổ chức sinh nhật cho người bạn đó. Cô còn nói khi hai người còn nhỏ cô thường viết lời chúc mừng sinh nhật lên máy bay và tặng cho bạn mình. Sau khi Soo Hyun nghe thấy vậy thì biểu cảm liền trở nên mất tự nhiên. Sau đó anh liền tìm một lý do và rời đi. Tối đó Soo Hyun một mình đến tầng hầm lấy ra chiếc máy bay mà anh đã cất giữ rất nhiều năm trong ngăn kéo, mà trên đó vừa hay lại viết một lời chúc mừng sinh nhật. Soo Hyun không biết bản thân có phải là người bạn mà Hyun Jin nói không, và cũng không biết những ngày tháng sau này sẽ chung sống với cô như nào. Hôm sau, một người phụ nữ trung niên đến phòng khám của Soo Hyun. Người phụ nữ nói rằng mình là mẹ Hyun Jin. Đồng thời khi đưa danh thiếp cho anh, bà còn kèm theo một tờ chi phiếu nữa. Bà hy vọng rằng là hàng xóm anh có thể giúp đỡ chăm sóc cho cô, mà cách chăm sóc ở đây lại có gì đó sai sai. Hàng ngày Hyun Jin mấy giờ ra khỏi nhà, mấy giờ tan làm, bao gồm cả việc ai đến nhà, tất cả những việc này đều phải ghi chép lại một cách rõ ràng. Kiểu quan tâm con gái như này dường như có chút bệnh hoạn nha. Và đương nhiên là Soo Hyun lạnh lùng cũng không thèm giữ thể diện cho bà. "Tôi nghĩ là khi nào cần thì tôi sẽ liên lạc cho bác. Xem ra là cậu vẫn chưa hiểu ý tôi rồi, mời về cho." Tối đó Hyun Jin về nhà, vừa mở đèn lên thì phát hiện ra trong nhà bày đầy vật dụng và hoa tươi. Trong tủ lạnh cũng chất đầy các loại đồ ăn. Hyun Jin thấy vậy cũng đoán được là mẹ mình đã đến đây. Lúc này vừa hay mẹ cô gọi điện đến. Đối diện với sự quan tâm quá mức của mẹ, trên mặt Hyun Jin hiện rõ sự đau khổ. Sau đó cô liền đến phòng khám của Soo Hyun để thay mẹ mình xin lỗi về hành động đường đột của bà. Nhưng so với điều này, Soo Hyun lại càng quan tâm tới vết thương trên mặt cô hơn. Hyun Jin thấy vậy thì có chút ngượng ngùng. Soo Hyun nói rằng mặc dù mình là bác sĩ thú y nhưng vẫn có thể chữa được vết thương trên mặt cô. Sau đó anh gắp bông gòn lên nhưng đột nhiên anh lại dừng lại. Thấy thế cô liền vội vàng vén tóc ra sau tai. Khi Soo Hyun đang cẩn thận khử trùng cho Hyun Jin thì chính sự xuất hiện của tên Karimov ở bên ngoài khiến anh cảm thấy vô cùng căng thẳng. Đối với một sát thủ mà nói chuyện đáng sợ nhất chính là nảy sinh thiện ý. 10 năm trước, kể từ khi anh không màng đến sự ngăn cản của cha nuôi mà cứu Seunji, thì từ lúc đó cô bé đã trở thành điểm yếu của anh rồi. Đối diện với kẻ thù không đội trời chung, Karimov lại lần nữa tìm đến cửa. Trong lòng Soo Hyun bắt đầu lo lắng. Anh không sợ hắn sẽ tìm mình báo thù, mà anh sợ hắn sẽ ra tay với người bên cạnh mình. Là một cảnh sát hình sự nên Hyun Jin luôn mang theo súng, nên không cần lo lắng nhiều đến sự an toàn của cô. Mà ngược lại, cô gái yếu đuối như Seunji thì lại càng nguy hiểm hơn. Mặc dù ở sát vách với Seunji nhưng Soo Hyun vẫn không an tâm mà đưa cho cô một chiếc còi và nói với cô rằng nếu như gặp nguy hiểm phải lập tức thổi nó. Nhưng Seunji lại không ý thức được tính nghiêm trọng của vấn đề, mà còn nói rằng có thể đổi cái còi khác đẹp hơn không. Soo Hyun cạn lời cũng không thèm để ý đến lời cô nói. Sau đó anh về phòng và nhìn chăm chú vào camera bên ngoài tòa nhà. Nhưng lúc này bên cạnh lại đột nhiên truyền đến tiếng còi. Soo Hyun phi như bay đến nhưng kết quả thì ra đó chỉ là trò đùa của Seunji. Thấy vậy Soo Hyun liền tức giận mà quay người rời đi. Nhưng khi anh vừa xuống dưới nhà thì lại nghe thấy âm thanh tiếng còi vang lên. Thế là anh lại vội vàng chạy lên. Nhưng Seunji lại nói chỉ muốn gọi anh đến ăn mì gói thôi. Còn Soo Hyun lại nghiêm túc nói với cô rằng đừng lấy chuyện này ra làm trò đùa nữa. Nhưng cô lại không coi điều anh nói ra gì nên rất nhanh lại thổi còi lần nữa. Seunji lập tức vui vẻ xuống dưới đón anh. Nhưng lần này người đến không phải là Soo Hyun mà lại là ông trùm xã hội đen Karimov. Thấy thế Seunji vội vàng chạy về phòng, nhưng vẫn chậm một bước và đã bị hắn ta xô cửa xông vào. Soo Hyun kịp thời xuất hiện, chỉ với một cú ném vai anh đã vật được hắn ta ngã bay ra đất. Hắn ta liền rút súng từ sau lưng ra, sau đó hai người bắt đầu xông vào chiến một trận. Nhưng dù cho hắn có tấn công như nào đi chăng nữa thì hắn cũng không phải đối thủ của Soo Hyun. Tuy nhiên anh cũng không muốn xử lý hắn ta trước mặt Seunji. Do đó anh bắt lấy dao đâm cho hắn một nhát, đồng thời giấu thiết bị theo dõi lên người hắn rồi sau đó cố tình để hắn chạy thoát. Cùng lúc đó ở đồn cảnh sát, Hyun Jin đang thẩm vấn hai tên thuộc hạ của Karimov. Mặc dù lúc đầu chúng không khai ra nơi ẩn náu của hắn, nhưng sau khi cô dùng chiến thuật tâm lý đặc biệt với chúng thì hai tên này vẫn khai ra hết những chuyện mà chúng biết. Theo manh mối mà hai tên đó cung cấp, phía cảnh sát cũng nhanh chóng đến đó bắt tên Karimov. Còn ở bên này, sau khi đưa Seunji đến bệnh viện, Soo Hyun cũng theo dõi vị trí của tên Karimov trong điện thoại. Hơi thở trong người Soo Hyun lúc này liền ngưng lại, sau đó anh lái xe vội vàng phóng đến chỗ tên Karimov. Lúc này Karimov cũng chú ý đến hành động bên phía cảnh sát. Khi hắn đang định chuồn lẹ thì lại bị Soo Hyun dí thẳng súng vào đầu. Đối diện với họng súng của một sát thủ đỉnh của Chop, Karimov biết rõ mình không có bất kỳ cơ hội sống sót nào nhưng hắn vẫn cố chấp rút súng ra trả đòn.
Nhưng kết quả không cần nói chắc các bạn cũng biết, hành động thiếu suy nghĩ này chỉ khiến hắn về với các cụ nhanh hơn thôi. Soo Hyun nói với hắn không nên động vào người con gái đó. Tiếp đó Karimov liền nói với anh rằng hắn biết được một vài thông tin liên quan đến thân thế của anh. Thân thế của mình anh có thể tự đi điều tra, nhưng tên Karimov đã làm hại Seunji thì bắt buộc phải chết. Sau đó khi đám người Hyun Jin đến, mặc dù không bắt được Karimov nhưng lại cứu được rất nhiều thiếu nữ bị hắn ta gạt bán. Ngày hôm sau cảnh sát phát hiện ra thi thể tên Karimov trên du thuyền gần đó. Pháp y sau khi nhìn thấy thì không thể nào tin được. Từ lỗ thủng trên trán có thể thấy đây chắc chắn là một tay súng chuyên nghiệp. Đến ngay cả hình dạng vết máu bắn ra cũng chẳng khác gì một tác phẩm nghệ thuật. Hyun Jin nghe xong cũng bắt đầu hoài nghi về thân phận của hung thủ. Kỹ thuật dùng súng vững vàng như vậy cũng khiến cô không ngừng nghĩ đến người bịt mặt đã cứu mình. Ở bên này pháp y sau khi nhìn thấy vết thương trên thi thể nạn nhân, cũng không ngừng ngưỡng mộ kỹ thuật ra tay vô cùng chuyên nghiệp của sát thủ. Phát súng thứ nhất bắn vào tay có lẽ là dùng để bắn hạ vũ khí của nạn nhân. Phát thứ hai vào bắp chân có lẽ là đã phát hiện ra nạn nhân có dắt dao bên mình. Và phát cuối cùng trực tiếp bắn trúng ấn đường tiễn hắn về Tây Thiên luôn. Sau khi nghe xong phán đoán từ phía pháp y, Hyun Jin cũng không ngừng ca thán sát thủ ra tay quá dữ. Nhưng cả đội đã điều tra suốt 2 ngày 2 đêm mà ngay đến cả một cọng tóc của hung thủ cũng không tìm ra. Đồng thời sát thủ tàn ác trong miệng họ lúc này lại đang chăm sóc những chú mèo hoang bên đường. Sau khi Hyun Jin nhìn thấy thì không ngừng thở dài. Đám thú cưng ở gần đây hên là có bác sĩ Soo Hyun nha. Sau đó Hyun Jin đến chỗ hàng rau bên đường vì để cụ bà có thể về nhà sớm. Cô vừa khen rau tươi sạch lại vừa mua hết số rau đó. Sau đó Hyun Jin đến gần đó mua cà phê. Bà lão thấy Soo Hyun vẫn đứng cạnh đó từ nãy đến giờ nên liền nhặt hồng lên bảo anh hãy ăn thử. Lúc này Hyun Jin cũng mua cà phê về. Anh có biết cà phê ngon nhất thế giới là gì không? Cà phê chia sẻ đó. Bà lão bán rau liền nói rằng cậu đừng mải đứng đó nhìn cô ấy nữa mà mau đến giúp cô xách sau đi. Lời của bà lão khiến anh có chút lúng túng nên chỉ đành luống cuống đón lấy túi đồ. Cho dù trong lòng anh hiểu rõ sát thủ và cảnh sát hoàn toàn là hai thế giới trái ngược nhau, nhưng anh vẫn không thể khống chế được mà muốn đi bên cạnh cô. Tối đến An Philip liền gửi thông tin về mục tiêu thứ tư qua, mà thân phận của mục tiêu lần này lại còn khủng hơn lần trước rất nhiều. Đó chính là một nghị viên quốc hội đang chuẩn bị tham gia tranh cử. Chỉ cần xử lý được anh ta thì người đứng sau sẽ gửi cho anh manh mối thứ tư liên quan đến thân thế của mình. Do đó anh đã lấy thân phận là bác sĩ thú y để đến nhà nghị viên Seo. Khi viện cớ đi vệ sinh anh liền lẻn vào trong phòng tranh của anh ta, rồi lắp thiết bị nghe lén xuống dưới gầm bàn. Tiếp đó anh liền phá kết sắt của nghị viên Seo, nhưng bên trong lại không có manh mối có giá trị nào, mà chỉ có một quyển danh sách của cô nhi viện Hansu. Nhưng điều kỳ lạ là tất cả đám trẻ trong danh sách này đều không có tên, mà tất cả đều được thay thế bằng cách đánh số thứ tự khác nhau. Nhưng khi anh lật đến trang cuối cùng thì lập tức đơ ngay tại chỗ, bởi vì số thứ tự của đứa trẻ cuối cùng lại chính là số 88. Nhưng ngoài những con số này ra thì tất cả những thông tin khác đều không có gì. Điều này khiến Soo Hyun không ngừng nhớ đến chiếc máy bay giấy trong ngăn kéo của mình. Bên trên đó có viết số 88 chúc cậu sinh nhật vui vẻ. Chữ viết ở trên máy bay cũng khiến Soo Hyun không ngừng nghi ngờ bản thân mình chính là số 88 đó. Để điều tra rõ ràng chuyện này, Soo Hyun vội lái xe đến cô nhi viện Hansu. Khi anh vừa đi vào bên trong thì liền nhìn thấy tủ đựng đồ ghi tên Yang Eun. Lúc này những ký ức mà anh đã từng lãng quên lập tức dội lên trong đầu. Thì ra anh chính là số 88 trong cô nhi viện Hansu, mà Yang Eun tặng máy bay giấy cho anh lại chính là người bạn duy nhất của anh. Tiếp đó Soo Hyun liền đi vào bên trong để lần tìm manh mối, nhưng lại nghe được âm thanh cách đó không xa truyền đến mà người đến lại chính là Hyun Jin. Soo Hyun đi theo cô đến một hành lang. Hyun Jin ngồi xuống và lấy viên đá trên tường ra. Trong đầu cũng xuất hiện cảnh tượng hồi nhỏ khi cô giấu chiếc máy bay giấy vào đó, mà vừa hay cảnh này lại bị Soo Hyun nấp trong bóng tối nhìn thấy. Lúc này Hyun Jin cũng phát hiện ra có gì bất thường ở góc tường. Thế là cô lập tức cầm đèn pin qua đó xem thử, nhưng Soo Hyun đã rời đi trước cô một bước. Sau khi về đến nhà, An Philip thấy biển tên Yang Eun trên tay Soo Hyun, anh cũng chợt nhớ ra đây chính là cái tên trên chiếc máy bay giấy, và có lẽ Yang Eun này cũng có thể mở ra manh mối về thân thế của anh. Nhưng An Philip lại nói những đứa trẻ ở cô nhi viện Hansu sau khi được nhận nuôi thì đa số đều đã đổi tên. Nói như vậy thì khả năng tìm thấy người này như mò kim dưới đáy bể vậy. Nhưng lúc này trong lòng Soo Hyun đã sớm có câu trả lời. Thân là một sát thủ chuyên nghiệp, Soo Hyun biết rõ là không thể, nhưng anh lại nảy sinh tình cảm với cô nàng cảnh sát. Mặc dù anh đã cố gắng áp chế tình cảm của mình, nhưng khi biết được cô chính là Yang Eun ở cô nhi viện Hansu năm đó, thì niềm tin vững chắc trong anh lại lần nữa bị lay động. Soo Hyun là một đứa trẻ trong cô nhi viện Hansu. Lúc đó anh vẫn còn chưa có tên và chỉ có một con số 88 đại diện cho thân phận của mình. Lúc bấy giờ mỗi ngày họ đều không được ăn uống đầy đủ, đã vậy lại còn phải làm những công việc vô cùng nặng nhọc. Đối diện với sự áp bức của nơi như nhà tù đó, cô bé Yang Eun chỉ hy vọng mình có thể chết sớm. Sau đó cô đem máy bay giấy ghi nguyện vọng của mình nhét vào phía sau viên gạch. Mà bí mật này vừa hay lại bị Soo Hyun phát hiện ra. Cậu lấy chiếc máy bay ra và sau khi nhìn thấy những dòng chữ đầy tuyệt vọng và cô độc của Yang Eun, cậu liền quyết định sẽ giúp cô bé. Đợi đến hôm sau khi Yang Eun lại lấy viên gạch đó ra, thì liền phát hiện ra bên trong còn có thêm một viên kẹo nữa. Chính vị ngọt của viên kẹo đã khiến cô bé bất giác mà nở nụ cười. Và trên chiếc máy bay giấy cũng có thêm lời động viên của Soo Hyun cho cô và ký tên số 88. Lời động viên của cậu cũng đã mang lại vận may cho cô. Không lâu sau cô được một cặp vợ chồng tài phiệt nhận nuôi.
nhưng mục đích nhận nuôi cô thì lại không hề đơn giản. Vì con gái ruột của họ mắc bệnh nên đã qua đời, còn người mẹ vì không chịu được đả kích này nên đã phát điên. Để xoa dịu nỗi đau trong lòng mẹ nuôi nên bố nuôi mới nhận cô từ cô nhi viện về, để cô lấy thân phận Hyun Jin mà ở bên mẹ nuôi, cứ tưởng rằng bản thân đã có được hạnh phúc, nhưng không ngờ được là cô chỉ là vật thay thế cô con gái trong nỗi nhớ của mẹ nuôi. Và suốt nhiều năm qua cô luôn ở bên cạnh bà và lớn lên trong sự quản giáo một cách bệnh hoạn. Mặc dù phải chịu giày vò nhưng cô chưa từng quên đi số 88 năm đó. Đồng thời mỗi năm cô cũng sẽ tự tổ chức sinh nhật cho số 88. Sau khi về đến nhà, Hyun Jin lại nhìn thấy chiếc xe phân khối lớn ở một góc, mà chiếc xe này với chiếc lúc nãy cô nhìn thấy ở cổng cô nhi viện lại giống hệt nhau. Sau đó từ chỗ Seon Ji cô biết được đó là xe của Soo Hyun, và điều này đã khiến cô nảy sinh nghi ngờ về thân phận của anh. Để kiểm chứng suy đoán trong lòng mình, cô đã mời anh đến nhà dùng cơm, sau đó lại để chiếc máy bay đã chuẩn bị từ trước ra chỗ anh có thể dễ dàng thấy. Và quả nhiên nó đã thu hút được sự chú ý của Soo Hyun. Soo Hyun mở chiếc máy bay ra, bên trên có viết số 88 sinh nhật vui vẻ. Do đó anh không nhịn được mà quay đầu lại nhìn về phía Hyun Jin, nhưng cô lại vội vàng tránh ánh mắt của anh. Còn anh thì lấy điện thoại ra chụp lại nội dung viết trên đó. Nhìn thấy cảnh này, Hyun Jin cũng đã chắc chắn được suy đoán trong lòng mình. Trong khi ăn, hai người nhìn nhau đắm đuối. Tiếp đó cô liền mở lời trước để thăm dò, không ngờ được là anh cũng biết lái mô tô đó. Sao tôi lại chưa thấy lần nào chứ? Anh đã từng nghe qua cô nhi viện Hansu chưa? An Philip sau khi nghe xong thì liền sặc đến nỗi cơm bắn ra ngoài. Và bữa cơm cũng vì cảnh này mà cũng đột ngột kết thúc. Hyun Jin không can tâm, lại lần nữa tìm đến phòng khám. Cô muốn hẹn anh ra ngoài cùng đi dạo. Sau đó hai người cùng ngồi trên ghế dài ở công viên. Hyun Jin lại cố tình nhắc đến người bạn trước đây và nói rằng mình không thể nào quên được cậu bé đó, người đã biến địa ngục thành thiên đường. Hyun Jin liền quay sang nhìn Soo Hyun với vẻ mặt mong đợi. Cô hy vọng nghe thấy câu trả lời từ chính miệng anh, nhưng cô chỉ biết được rằng Soo Hyun trước mặt cô trước đây đã từng là số 88, mà không biết anh chính là tên sát thủ cô đã phải vất vả điều tra từ rất lâu. Đối diện với vẻ mặt đầy mong đợi của Hyun Jin, Soo Hyun lại không hề mở miệng thừa nhận, bởi vì sát thủ và cảnh sát đã định là hai thế giới không thể nào có điểm chung. Chuyển cảnh, Soo Hyun chĩa thẳng súng vào đầu người đàn ông, còn tên này vẫn còn cố chấp vùng vẫy. Nhưng sau đó anh lại nghe được hắn có nhắc đến chuyện ở cô nhi viện Hansu. Đây cũng chính là lý do mà anh cho hắn một cơ hội sống. Chỉ cần kể lại rõ ràng tất cả những chuyện xảy ra ở cô nhi viện Hansu 20 năm trước đây thì anh có thể tha cho hắn một mạng. Nhưng hắn lại giả nai mà nói rằng bản thân không biết gì hết, và thế là hắn đã mất đi cơ hội cuối cùng. Chính lúc Soo Hyun chuẩn bị bóp cò thì cửa phòng tranh đột nhiên mở ra. Anh lập tức trốn vào bên cạnh tủ quần áo, mà người đến lại chính là con gái của nghị viên Seo. Nhìn thấy cô bé trước mặt, Soo Hyun liền nhớ đến Seon Ji năm đó, và lại càng khiến anh liên tưởng đến Hyun Jin xinh đẹp lương thiện. Đây chính là lần thất bại đầu tiên trong cuộc đời làm sát thủ của anh. Sau khi về đến nhà, Soo Hyun liền xuống căn phòng dưới tầng hầm, nhìn vào đống vũ khí treo đầy trên tường. Trong đầu anh liền nghĩ đến những người đã chết trong tay mình. Trong suốt 20 năm qua, thế giới của anh chỉ có âm mưu ám sát và tiếng súng. Anh nhớ mình đã từng hứa với cha nuôi sẽ rửa tay gác kiếm bắt đầu cuộc sống mới, nhưng anh lại vì điều tra thân thế của mình mà bắt đầu con đường cũ. Dường như cũng đã đến lúc nên dừng lại rồi. Sáng sớm hôm sau, An Philip mở TV lên, cứ tưởng rằng sẽ nghe tin nghị viên Seo bị ám sát, nhưng kết quả lại thấy nghị viên Seo đang ngồi ngay ngắn trước ống kính. An Philip không tin vào mắt mình, vì từ lúc quen biết Soo Hyun đến giờ anh chưa bao giờ thất bại. Tiếp đó cậu chạy xuống căn phòng dưới tầng chất vấn Soo Hyun, nhưng anh chỉ nói mình đã thất bại rồi, hơn nữa bản thân anh cũng đã quá mệt mỏi rồi. Sau đó anh bảo An Philip liên lạc với người đứng sau để hủy bỏ giao ước, nhưng cậu lại sợ nếu đơn phương hủy bỏ sẽ có thể bị trả thù. Thế là cậu bảo Soo Hyun nhìn rõ hiện thực, cho dù có rửa tay gác kiếm cũng không thể nào thay đổi được việc anh chính là sát thủ. Cho dù có làm bao nhiêu việc thiện đi nữa cũng không thể nào rửa sạch được máu dính trên tay anh. Nhưng anh vẫn kiên định với dự định của mình. An Philip nghe xong thì liền hỏi anh có phải là do Hyun Jin hay không. Cậu nói như vậy thì coi là vậy đi. Không còn cách nào khác, An Philip chỉ có thể làm theo chỉ thị của Soo Hyun, gửi thỉnh cầu chấm dứt hợp đồng với người kia, và quả nhiên đã bị đối phương uy hiếp. Để Soo Hyun có thể tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ ám sát, người bên kia cũng gửi đến manh mối liên quan đến thân thế của Soo Hyun trước. Sau khi thấy tấm ảnh, Soo Hyun vội vàng đến đó theo địa chỉ trong ảnh. Nhìn thấy di ảnh để bên cạnh hũ cho cốt, Soo Hyun cũng lấy ra bức ảnh trong tay mình. Cô bé trong di ảnh và cô bé trong bức ảnh giống hệt nhau. Lúc này một đoạn ký ức lạ lẫm dội đến trong đầu anh. Một cô gái đang viết ra 4 cái tên trên một tấm bìa các tông và bảo cậu bé hãy chọn một tên mình thích, và như vậy số 88 đã có cái tên mới Soo Hyun này. Đồng thời cũng có một gia đình mà cậu hằng mong ước, nhưng trong mắt mẹ nuôi chỉ có cô con gái Hyun Jin đang mắc bệnh. Sau khi Soo Hyun nhìn thấy thì vô cùng thất vọng. Bố mẹ nhận nuôi cậu lại không hề quan tâm một chút nào đến cậu, dường như cậu chỉ là một công cụ đang chờ đợi được lợi dụng. Hyun Jin thấy Soo Hyun thất vọng thì liền đem tấm thảm trong lòng chia sẻ với cậu và bảo mẹ hãy chụp cho hai người một bức ảnh. Nhìn thấy tấm ảnh đã ố vàng trong tay, Soo Hyun liền nhớ ra cô bé trong di ảnh chính là chị của mình. Sau đó anh cùng An Philip phân tích, năm đó sau khi Hyun Jin thật qua đời, chủ tịch U và vợ đã đến cô nhi viện Hansu nhận nuôi Yang Eun và bảo cô hãy lấy cái tên Hyun Jin tiếp tục sống trong thế giới của mẹ nuôi. Nhưng sau đó Soo Hyun đã đi đâu? An Philip khuyên anh hãy tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của người kia, để từ đó có thể tiếp tục lấy được manh mối mới.
Nhưng Su Hyun vẫn dứt khoát từ bỏ, kết quả là vừa ra khỏi cửa thì lại nhận được điện thoại của người kia, hỏi anh rằng tại sao nghị viên Seo lại vẫn còn sống. Su Hyun nói rằng đó không phải do sơ suất mà là do lựa chọn của mình. Vậy thì tôi cũng phải làm sự lựa chọn mới thôi. Trong vòng 3 tiếng hãy xử lý nghị viên Seo, nếu không tôi sẽ thanh trừng từng người bên cạnh cậu. Trong khi nói chuyện, Su Hyun nhìn thấy Hyun Jin bên cạnh đường. Lúc này đèn xanh sáng lên, Hyun Jin cũng bắt đầu đi về con đường đối diện, nhưng lại không nhìn thấy chiếc xe ở phía xa đang phi như điên đến. Su Hyun thấy vậy liền lập tức chạy như bay về phía cô. Lúc này Hyun Jin cũng phát hiện ra có gì bất thường, nhưng chiếc xe quá gần khiến cô không thể tránh kịp. Chính vào lúc nguy cấp, Su Hyun xông đến ôm Hyun Jin vào lòng. Nhìn chiếc xe đang khuất xa dần, nét mặt anh dần trở nên nghiêm trọng, rồi trực tiếp bỏ lại Hyun Jin ở bên đường quay về phòng khám mà không thèm ngoảnh đầu lại. Lúc này anh đã không còn lựa chọn nào nữa rồi. Nếu như không làm theo chỉ thị của người kia trong vòng 3 tiếng xử lý nghị viên Seo, thì Hyun Jin sẽ vẫn ở trong vòng nguy hiểm. Thế là anh lập tức lên mạng tra lịch trình ngày hôm nay của nghị viên Seo. Khi nhìn thấy Su Hyun đang chọn vũ khí, cậu còn nghĩ anh đã nghĩ thông rồi, nhưng cho đến khi nhìn thấy tấm bản đồ trên bàn thì mới phát hiện ra mọi chuyện không hề đơn giản chút nào, bởi vì anh muốn xử lý mục tiêu ở ngay hiện trường buổi tuyên truyền. Lúc này Su Hyun liền bảo An Philip hãy điều tra xem người đứng sau rốt cuộc là ai. Sau đó anh ra ngoài trong ánh mắt ngạc nhiên của cậu bạn. Cho dù anh biết ra tay ở nơi công cộng là đại kỵ đối với một sát thủ, nhưng vì sự an toàn của Hyun Jin anh nhất định phải làm như vậy một lần. Nghị viên Seo đang phát biểu dưới sự vây quanh của các phóng viên và người dân, còn cảnh sát hình Su Hyun Jin lúc này đang ngồi trong xe bên con đường đối diện. Nhiệm vụ của họ chính là bảo vệ sự an toàn cho nghị viên Seo, nhưng không biết có phải là do chuyện vừa nãy bị chiếc xe kia đánh úp ảnh hưởng hay không, mà trong lòng Hyun Jin luôn cảm thấy vô cùng bất an. Thực tế đã chứng minh giác quan thứ 6 của cô đúng rồi, bởi vì bây giờ súng bắn tỉa của Su Hyun nhắm chuẩn vào ấn đường của nghị viên Seo. Cho dù anh đã không muốn tàn sát người vô tội nữa, nhưng trong đầu anh lại nhớ đến lời uy hiếp của người kia. Sau đó anh không do dự nữa mà quyết định bóp cò. Khi vỏ đạn rơi xuống cũng là lúc tính mạng của nghị viên Seo đã kết thúc. Hiện trường lập tức loạn hết lên, trợ lý bên cạnh Hyun Jin cũng hoàn toàn bị dọa đến đờ người ra. Lại chuyện dùng súng bắn chết nghị viên quốc hội ngay ở nơi đông người này, quả thực trong lịch sử loài người rất ít ai có thể làm được. Hay là Hyun Jin vẫn còn bình tĩnh, nhìn thấy vị trí lỗ đạn trên tường, cô phân tích vị trí sát thủ nổ súng. Còn Su Hyun lúc này thì nhân lúc hỗn loạn mà chuẩn bị chuồn lẹ. Nhưng cảnh này vừa hay lại bị Hyun Jin nhìn thấy, cô không nói gì mà trực tiếp đuổi theo, và cuối cùng đã đuổi kịp anh trong một hẻm nhỏ. Giơ tay qua đỉnh đầu, Su Hyun nghe thấy thì lập tức bỏ vali xuống. Sau đó Hyun Jin bảo anh quay người lại, cô muốn coi thử người đàn ông đã cứu mình 2 lần rốt cuộc là ai. Chính lúc cô sắp kéo bịt mặt của anh xuống, anh liền ra tay đánh rơi súng trong tay cô. Cho dù Hyun Jin có dùng hết sức lực để phản công lại, vì không muốn làm Hyun Jin bị thương, anh liền lấy còng tay trong túi cô và khóa cô lại đó. Sau đó liền xách vali lên chuồn lẹ mà không thèm quay đầu lại. Sau khi đám người Hyun Jin trở về đồn, cấp trên nổi trận lôi đình vì họ đã không bảo vệ được nghị viên Seo. Đặc biệt là Hyun Jin khi đối diện với hung thủ nổ súng hãm hại nghị viên quốc hội, tại sao lại không trực tiếp nổ súng? Đối diện với lời chỉ trích của cấp trên, cô cũng chỉ đành câm nín. Về thân phận của hung thủ, trong lòng Hyun Jin luôn có một suy đoán mà cô không muốn phải đối mặt. Lúc này trong đồn cảnh sát đã mô phỏng ra được chân dung của hung thủ. Sau khi Hyun Jin nhìn thấy thì sắc mặt liền trở nên khó coi. Đồng nghiệp thấy vậy thì liền hỏi cô có phải đã nhớ ra gì không, nhưng cô lại giả vờ cố gắng bình tĩnh và nói là không có. Sau đó cô liền đến phòng khám của Su Hyun. Còn anh lúc này cũng đã khôi phục lại thân phận bác sĩ thú y của mình, nhưng ánh mắt hai người nhìn nhau lại có chút ngượng ngùng. Lúc này Hyun Jin cũng đã bắt đầu hoài nghi về thân phận của Su Hyun. So với việc đi điều tra ra chân tướng, trong lòng cô còn sợ hãi hơn. Cô sợ anh chính là hung thủ đã sát hại nghị viên Seo. Do đó cô đã điều tra lịch trình ngày hôm nay của Su Hyun và biết được anh đã đi phẫu thuật tại một bệnh viện ngoại thành. Thế là cô vội vàng lái xe đến bệnh viện ngoại thành để hỏi xem anh đã đến đây lúc mấy giờ. Sau khi nghe xong, Su Hyun không nói gì mà liền gọi điện cho một bác sĩ đã làm phẫu thuật cùng mình. Đối diện với lời chất vấn của Hyun Jin, vị bác sĩ kia nói, cả ngày hôm nay Su Hyun đã ở đây để làm phẫu thuật cho mấy chú chó hoang. Chính nhờ điều này mới có thể dập tắt hoài nghi trong lòng cô. Nhưng thực ra anh đã sớm biết cô sẽ đến đây điều tra nên đã liên lạc với vị bác sĩ kia trước. Còn ở bên này, An Philip theo lời của Su Hyun yêu cầu hẹn người đứng sau ra gặp mặt. Nhưng sắp đến lúc gặp anh thì anh lại bị mấy tên côn đồ đòi nợ lôi đi. Hay là Su Hyun lúc này đang ở cách đó không xa và sự xuất hiện của anh cũng đã thu hút sự chú ý của đám côn đồ. Sau khi xử lý xong đám đó, anh lạnh lùng đưa An Philip về nhà. Vì đã trừ khử nghị viên Seo, người kia cũng gửi manh mối thứ 5 liên quan đến thân thế của anh. Nhưng manh mối lần này lại chính là ảnh của Hyun Jin. Lẽ nào thân thế của anh có liên quan đến cô sao? Đêm đó Su Hyun đột nhập vào trong nhà bố nuôi của Hyun Jin. Trong ký ức của anh, đây cũng chính là nơi đã từng nhận nuôi anh. Và lúc này bên trong biệt thự, bố mẹ nuôi của Hyun Jin đang tụ họp với một đám quan chức cấp cao để chúc phúc hai người vì giúp đỡ khách hàng nên đã được tái sinh. Thì ra vào 20 năm trước, chủ tịch U, bố nuôi của Hyun Jin, đã bắt đầu tiến hành một kế hoạch khiến người ta rợn tóc gáy, đó chính là thông qua hình thức thụ tinh nhân tạo để nuôi dưỡng thế hệ tiếp theo cho những người có thân phận tôn quý. Nhưng sự ra đời của những đứa trẻ này không phải là để kế thừa gia sản, mà là để trở thành đĩa nuôi cấy nội tạng của bố mẹ già. Một khi nội tạng của bố mẹ xuất hiện vấn đề thì đám trẻ này sẽ trở thành người cung cấp nội tạng.
bởi vì trên ý nghĩa về mặt sinh lý loại cơ quan sinh học máu thịt này căn bản sẽ không xuất hiện bất kỳ phản ứng đào thải nào. Do đó kế hoạch này của chủ tịch U đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của các quan chức cấp cao, mà những đám trẻ được tạo ra qua việc thụ tinh nhân tạo này thường sẽ được sắp xếp ở một nơi với thân phận là trẻ mồ côi. Đó chính là cô nhi viện Hansu. Năm đó những đứa trẻ đáng thương lại không hề biết ý nghĩa về sự ra đời của mình, chính là đợi để hiến nội tạng cho cha đẻ mình. Thậm chí ngay đến lúc chết cũng không được gặp bố ruột của họ. Soo Hyun nấp trong bóng tối nghe được đến đây thì trong đầu cũng hoàn toàn nhớ giai đoạn ký ức đã mất. Thì ra chủ tịch U trước mặt chính là bố ruột của anh. Chủ tịch U lại cũng chính là dùng công nghệ thụ tinh nhân tạo để tạo ra Soo Hyun, mà ý nghĩa cho sự ra đời của anh chính là để cung cấp nội tạng cho người chị bị bệnh của mình. Nhưng người chị lại không thể chống cự được nên đã qua đời rồi. Do đó Soo Hyun lại lần nữa bị đưa về cô nhi viện Hansu, mà vừa hay lúc đó bí mật của chủ tịch U bị người khác tố giác, và vì để tiêu hủy chứng cứ ông ta đã bảo thuộc hạ xử lý tất cả đám trẻ này, mà trong đó cũng bao gồm Soo Hyun. Nhân lúc mọi người đi khỏi, Soo Hyun nhanh trí đã trốn trong đống người chết. Tên côn đồ sau khi phát hiện ra cậu mất tích thì vô cùng sợ hãi mà vội vàng chạy đi tìm. Soo Hyun cũng nhân cơ hội này mà trốn thoát khỏi cô nhi viện Hansu, nhưng vừa hay lại bị chủ tịch U đang lái xe phát hiện ra. Đối diện với cậu con trai chỉ có ý nghĩa về mặt sinh học của mình, chủ tịch U không hề nhẹ tay, ông ta đạp thẳng ga đâm vào Soo Hyun, sau đó nhét cậu đang bị thương vào trong túi. Cho dù cậu có duỗi tay ra tha thiết van xin nhưng lão ta vẫn nhẫn tâm kéo khóa lên. Soo Hyun khó khăn lắm mới có thể thoát khỏi đoạn ký ức đau đớn đó. Nghĩ thế nào cũng không thể ngờ được đây chính là thân thế mà anh khó khăn tìm kiếm suốt 20 năm qua. Soo Hyun đã nhớ lại được hết tất cả mọi thứ, lúc này đang trốn sau rèm cửa. Khoảng cách gần như vậy với khả năng của anh thì hoàn toàn có thể xử gọn lão ta, nhưng anh lại không chọn cách ra tay mà đợi. Sau khi chủ tịch U ra ngoài, anh lén chụp lại hết tất cả chứng cứ phạm tội của lão ta. Cùng lúc đó, sau khi đi ăn với đồng nghiệp xong, Hyun Jin gọi xe về nhà, nhưng trong lúc xe cô vô tình đi đến phòng khám của Soo Hyun, mà vừa hay anh cũng vừa về đến đây. Hyun Jin say khướt thì không che giấu nữa mà trực tiếp nói ra chuyện anh chính là số 88. Soo Hyun thấy vậy cũng không giả ngốc nữa mà hỏi cô những năm qua đã sống như nào. Mặc dù được nhà tài phiệt nhận nuôi nhưng những ngày tháng đó của cô không dễ dàng chút nào, bởi vì mẹ nuôi lúc nào cũng coi cô như vật thay thế con gái quá cố của mình, nên mỗi ngày cô đều sống như một con thú cưng bị mẹ nuôi quản thúc. Một người đàn ông bị ác quỷ bỏ rơi, còn một người con gái thì lại bị ác quỷ nuôi nấng trưởng thành. Cho dù ông trời khiến họ phải chịu những đắng cay, khổ cực, nhưng cuối cùng lại vẫn để cho hai người gặp nhau như một phép màu. Chuyển cảnh người thần bí vẫn luôn gửi nhiệm vụ cho Soo Hyun cuối cùng cũng đã xuất hiện rồi. Người đàn ông này là giáo sư Go. 20 năm trước, ông ta đã cùng chủ tịch U phát minh ra kỹ thuật thụ tinh nhân tạo. Giáo sư Go cứ tưởng rằng đã tìm được cách mang lại lợi ích cho nhân loại, nhưng tên chủ tịch U ác độc thì lại không cho là như vậy. Hắn đã dùng kỹ thuật này để nuôi dưỡng ra hết người này đến người khác để lấy nội tạng, và dùng những thứ đó để kéo dài mạng sống cho những người giàu có. Giáo sư Go không muốn làm ra loại chuyện tán tận lương tâm này, do đó hai người đã tách ra từ đây. Nhưng đợi sau khi ông về nhà thì lại phát hiện ra cả nhà đã bị sát hại một cách tàn nhẫn. Chính lúc ông đau đớn tuyệt vọng thì một cây gậy sắt đập mạnh vào đầu ông, đồng thời châm lửa thiêu rụi cả căn nhà của giáo sư Go. Hên là giáo sư Go mạng lớn nên đã tỉnh lại từ trong biển lửa, rồi loạng choạng chạy đến chỗ bốt điện thoại để gọi điện cho chủ tịch O xin giúp đỡ. Nhưng người muốn trừ khử cả gia đình ông lại chính là chủ tịch U. Sau khi giả an ủi tâm trạng giáo sư Go xong, lão ta liền phẫn nộ mà xách cổ áo tên thuộc hạ lên và chất vấn anh ta. Tại sao giáo sư Go vẫn còn sống? Nhưng giáo sư Go đã ý thức được có gì đó sai nên đã biến mất ngay lập tức. Và sau suốt 20 năm ẩn mình, ông vẫn chưa bao giờ từ bỏ ý niệm sẽ báo thù cho gia đình mình. Lúc này trong tay ông đang có hai quân cờ. Một người chính là thư ký Jin đã làm việc bên cạnh chủ tịch U bao nhiêu năm nay, và một người khác chính là sát thủ đỉnh của Chop Soo Hyun. Năm đó giáo sư Go tham gia vào nghiên cứu chuyên án, đương nhiên là biết hết thân thế của Soo Hyun. Do đó ông ta đã lấy thân phận khách hàng để liên lạc với Soo Hyun và lấy manh mối về thân thế làm mồi dụ để anh trừ khử 6 mục tiêu. Mà đối với người tò mò về thân thế của mình như Soo Hyun thì đương nhiên là sẽ đồng ý rồi. Nhưng anh không biết rằng 6 mục tiêu này đều là những người có liên quan đến vụ việc năm đó. Khi chấp hành nhiệm vụ, Soo Hyun đương nhiên sẽ dần phát hiện ra giáo sư Go chính là dùng cách này để sau khi anh biết được chân tướng thì sẽ tìm chủ tịch U báo thù. Tuy nhiên thực tế cũng chính như những gì mà giáo sư Go dự tính. Lúc này Soo Hyun nhìn vào những đứa trẻ đã bị chủ tịch U sát hại trong máy tính, anh biết rằng lão ta hiện giờ vẫn đang điều hành trong ngành này. Điều này khiến Soo Hyun càng kiên định hơn vào ý niệm phải xử lý bằng được lão ta. Hôm sau anh liền cải trang thành bác sĩ và đến bệnh viện dưới tên của chủ tịch U, đồng thời gửi chứng cứ mà tối qua mình chụp lại được vào điện thoại lão ta. Soo Hyun cố tình xuất hiện trước mặt lão ta, nhưng lúc này lão ta lại không biết thân phận của anh. Anh không hề động thủ mà chỉ muốn nhìn thấy tận mắt người bố ruột trên ý nghĩa về mặt sinh học của mình. Tối đó khi Soo Hyun đang suy nghĩ kế hoạch thì đột nhiên lại bị Hyun Jin làm gián đoạn. Thì ra là con mèo mà cô nuôi đột nhiên trở nên ủ rũ. Sau khi kiểm tra, Soo Hyun nói rằng nó chỉ mắc bệnh trầm cảm, bởi vì những loài thú cưng nhạy cảm như mèo rất dễ bị ảnh hưởng bởi cảm xúc của chủ nhân. Hyun Jin nghe xong thì liền nghĩ đến có thể là gần đây bản thân bận điều tra vụ án nên không khí ngột ngạt bất giác đã làm ảnh hưởng đến chú mèo. Đối diện với Hyun Jin trước mặt, Soo Hyun không giỏi ăn nói nên không biết nên bày tỏ tình cảm trong lòng mình như nào. Do đó anh chỉ có thể lấy thân phận bác sĩ để nói ra những lời từ sâu trong đáy lòng mình, chăm sóc tốt cho bản thân cho dù là vì chú mèo.
Và vụ án gần đây mà Hyun Jin điều tra lại chính là vụ án nghị viên Seo bị hãm hại. Thì ra ngoài thân phận nghị viên quốc hội ra, nghị viên Seo lại còn là viện trưởng trước đây của cô nhi viện Hansu. Điều này khiến Hyun Jin cảm thấy cái chết của anh ta dường như không hề đơn giản như vẻ ngoài của nó. Khi cuộc điều tra ngày càng đi sâu hơn, cô cũng cảm thấy cô nhi viện Hansu năm đó dường như có ẩn chứa một bí mật kinh thiên động địa, mà người xây dựng lên cô nhi viện Hansu năm đó lại chính là chủ tịch U, bố nuôi của cô. Đồng thời qua việc tóm lược về quan hệ của các đối tượng này, có thể thấy tất cả mũi nhọn đều chĩa về hướng lão ta. Thế là Hyun Jin liền quyết định đích thân về nhà hỏi bố nuôi. Lúc này chủ tịch U đang ngồi nghe báo cáo từ cấp dưới, thì ra lão ta đã nhận ra sự bất thường của thư ký Jin, do đó liền bảo thuộc hạ điều tra những việc có liên quan đến thư ký Jin, và thuộc hạ của lão quả nhiên đã phát hiện ra manh mối. Khi hắn ta đang chuẩn bị báo cáo thì Hyun Jin quay về vừa hay lại làm gián đoạn cuộc nói chuyện của hắn. Chủ tịch U thấy vậy chỉ đành bảo thuộc hạ ra ngoài. Mặc dù Hyun Jin là con gái nuôi của chủ tịch U nhưng 20 năm qua lão ta chưa bao giờ đối xử tốt với cô. Cho dù có chút căng thẳng nhưng cô vẫn hỏi về chuyện của giáo sư Go và cô nhi viện Hansu năm đó. Chủ tịch U đương nhiên là trả lời rằng mình không biết gì hết, đồng thời nói với Hyun Jin những chuyện mà cô muốn biết đều có thể lên mạng tìm kiếm đáp án. Thấy vậy cô cũng chỉ đành rời đi. Chính lúc cuộc điều tra đang đi vào bế tắc thì trong đồn cảnh sát lại nhận được một thư tình báo nặc danh. Trong thư nói năm đó những đứa trẻ trong cô nhi viện Hansu đều bị sát hại, đồng thời còn chú thích nơi an táng hài cốt của những đứa trẻ đó. Đám người Hyun Jin đến địa chỉ chú thích trên đó và bắt đầu tìm kiếm, và quả nhiên đã phát hiện ra lượng lớn hài cốt ở dưới đất. Từ đó có thể thấy người nặc danh này chắc chắn còn biết nhiều chuyện hơn nữa. Để điều tra ra người tình báo là ai, đám người Hyun Jin liền xem lại camera giám sát ở gần đồn cảnh sát và phát hiện ra người đưa tin tình báo lại chính là thư ký Jin bên cạnh cha nuôi. Hyun Jin thấy vậy thì liền nhanh chóng gọi điện cho thư ký Jin, nhưng lúc này thư ký Jin đã bị thuộc hạ của chủ tịch U nhốt lại. Tên thuộc hạ liền cúp điện thoại của Hyun Jin, đồng thời dùng giọng điệu của thư ký Jin để trả lời là đang họp. Sau đó Hyun Jin liền gửi đến cho cô bức ảnh chụp ở hiện trường. Sau khi xem xong, tên thuộc hạ liền biến sắc và lập tức gọi điện cho chủ tịch U và hỏi lão ta có cần trừ khử thư ký Jin không. Nhưng lão ta lúc này lại có một kế hoạch khác. Lão muốn dùng thư ký Jin để dụ giáo sư Go đang nấp trong chỗ tối ra. Sau khi giáo sư Go biết được thư ký Jin đã bị bắt thì vô cùng lo lắng, nhưng con cáo già như ông lại lần nữa lợi dụng Su Hyun. Hắn lấy thân phận khách hàng để gửi vị trí thư ký Jin bị nhốt cho anh và nói với anh đây chính là địa chỉ chủ tịch U nhốt đám trẻ. Sau khi Su Hyun nhìn thấy thì quả nhiên không thể nào ngồi yên được nữa. Do đó anh đã đến địa chỉ mà giáo sư Go chú thích ngay trong đêm đó. Mà lúc này Hyun Jin cũng thông qua định vị trên xe của thư ký Jin mà tìm đến đây, nhưng lại phát hiện ra xe của Su Hyun cũng dừng ở đây. Cô lấy điện thoại ra gọi cho anh và hỏi anh bây giờ đang ở đâu, vì hình như cô nhìn thấy xe của anh. Nhưng sau đó một tên đột nhiên xuất hiện ôm chặt Hyun Jin từ phía sau. Su Hyun nghe thấy âm thanh tiếng đánh nhau cũng vội vàng chạy đến chỗ xe hơi. Đối diện với sự tiến công của tên ác ôn, Hyun Jin cố gắng phản kháng, nhưng dù gì cô cũng là phụ nữ nên rất nhanh đã bị một tên tấn công. Su Hyun kịp thời đến nhìn thấy Hyun Jin đang yếu ớt trong vòng tay, anh tức giận đến mức không thể khống chế được bản thân. Đối diện với gậy và dao trong tay hai tên côn đồ, Su Hyun sôi máu chọn cách dùng tay chiến đấu và rất nhanh đã giải quyết được hai tên. Nhưng đợi khi anh quay đầu đi về phía Hyun Jin thì tên ác ôn phía sau lại lần nữa đứng lên, cầm lấy con dao định đâm Su Hyun. Lúc này Hyun Jin vội vàng đứng dậy và đỡ một đòn cho anh. Đây chắc chắn là khoảnh khắc hoang mang nhất đối với một sát thủ như Su Hyun từ lúc sinh ra đến giờ. Nhìn thấy Hyun Jin ngã, trong lòng mình anh mất đi dáng vẻ lạnh lùng ngày thường. Thậm chí khi lay tỉnh Hyun Jin anh mới nhớ đến phải gọi xe cứu hộ. Thời gian chớp mắt đã đến ngày hôm sau, Hyun Jin đã không có gì đáng lo ngại và đang ngồi ở phòng VIP trong bệnh viện. Đối diện với sự quan tâm của mẹ nuôi, Hyun Jin rõ ràng có chút không thèm để ý, mà cầm lấy điện thoại chờ đợi sự quan tâm của người con trai kia. Nhưng đợi cả nửa ngày vẫn chỉ có đồng nghiệp gọi đến. Sau khi cúp điện thoại cô không thể ngồi yên được nữa. Cô không màng đến sự khuyên ngăn của mẹ nuôi và đồng nghiệp mà cố chấp muốn xuất viện. Không còn cách nào khác, đồng nghiệp chỉ đành lái xe đưa Hyun Jin về nhà. Sau khi đến dưới nhà, đồng nghiệp bảo là muốn đưa cô lên lầu nhưng cô lại thẳng thừng từ chối. Sau khi tiễn đồng nghiệp về, Hyun Jin không về nhà mà trực tiếp đến phòng khám của Su Hyun. Tôi cứ tưởng là anh sẽ đến bệnh viện, không thì gọi một cuộc điện thoại cũng được. Trong lời trách cứ đó dường như còn có chút làm nũng. Sau khi Su Hyun nghe xong thì không nói gì nhiều mà liền bảo muốn đưa cô lên nhà. Su Hyun đưa Hyun Jin về phòng, còn cô thì ngồi trên ghế với vẻ mặt mãn nguyện. Nhưng đợi đến khi Su Hyun muốn đi thì cô lập tức thất vọng, đợi chút nữa rồi đi có được không? Sau khi nghe xong, Su Hyun liền ngoan ngoãn ngồi xuống. Hyun Jin nói rằng luôn tình cờ gặp anh ở bên ngoài, mà mỗi lần gặp bản thân cũng đều sẽ rất căng thẳng. Nghe đến đây, Su Hyun liền vui vẻ mà hỏi cô có cần đi viện nghỉ ngơi thêm mấy ngày nữa không. Nhưng Hyun Jin lại nói rằng bản thân thích cảm giác ở nhà, bởi vì ở đây bất cứ lúc nào cũng có thể nhìn thấy anh. Cách tỏ tình đầy ẩn ý này có thể thấy trong mắt cô chỉ có Su Hyun, nhưng lúc này anh lại càng quan tâm đến vết thương của cô hơn. Anh bảo cô nếu lần sau có chuyện như vậy nữa thì tuyệt đối đừng ra mặt. Tiếp đó anh bảo cô khi nào có việc cần thì có thể liên lạc với anh bất cứ lúc nào. Hôm sau trước khi Hyun Jin đi làm thì đột nhiên nhớ đến lời của Su Hyun. Sau đó cô liền tiện tay gửi tin nhắn cho anh. Kết quả là sau đó anh liền xuất hiện trước cửa nhà Hyun Jin. Tiếp đó hai người cùng nhau xuống dưới, nhưng đồng nghiệp của Hyun Jin lại viện cớ là tiện đường đến đón cô cùng đi làm.
Hyun Jin thấy vậy cũng không thể từ chối nên chỉ đành miễn cưỡng lên xe của đồng nghiệp. Sau khi tiễn Hyun Jin đi, Soo Hyun cũng lái xe đến cổng nhà chủ tịch U. Sau khi nhìn thấy lão ta từ trong nhà đi ra, anh cũng liền gọi điện cho lão, đã 20 năm không gặp rồi nhỉ bố. Lúc này chủ tịch U cũng nhìn thấy chiếc xe dừng ở phía đối diện. Đối diện với lời chất vấn của đứa con trai Soo Hyun này, chủ tịch U lại nói rằng sai lầm lớn nhất trong đời này của mình chính là 20 năm trước đây đã không thành lý anh. Câu nói đầy máu lạnh của chủ tịch U khiến Soo Hyun tức đến nỗi cười phá lên. Anh nói rằng mình và ông ta không giống nhau và anh sẽ không sai lầm. Sau khi cúp điện thoại, Soo Hyun đạp thẳng ga đâm thẳng về chiếc xe của chủ tịch U. Chính lúc lão ta hoảng loạn đến mức không biết làm gì thì anh liền chuyển động vô lăng. Anh không muốn cùng chết với tên ác quỷ này, bởi vì còn có rất nhiều đứa trẻ đang đợi bị đem lấy nội tạng đang ở trong tay chủ tịch U. Anh nhất định phải giải cứu được đám trẻ này ra trước khi chúng bị hại. Còn ở bên này, Hyun Jin và đồng nghiệp lại lần nữa đến nơi cô bị tấn công. Tối hôm đó Hyun Jin đã đến đây để tìm thư ký Jin, nhưng đã 2 ngày trôi qua rồi mà thư ký Jin vẫn không có bất cứ tin tức gì. Điều này khiến cho Hyun Jin càng lo lắng hơn. Quả nhiên ở đây cô đã phát hiện ra bông tai có dính máu của thư ký Jin. Thì ra tối hôm đó sau khi thuộc hạ của chủ tịch U nhìn thấy bóng dáng của Hyun Jin thì đã âm thầm chuyển thư ký Jin đi nơi khác rồi. Mà lúc này thư ký Jin đã trở thành một cái xác không thể nói được nữa. Còn ở bên này, trong lòng Soo Hyun biết rõ đây có lẽ là trận chiến cuối cùng trong sự nghiệp sát thủ của mình, mà đối thủ lại chính là người cha chẳng khác gì ác ma của mình. Một người đã từng rớt người không gớm tay như Soo Hyun thì bây giờ lại có một chút do dự trong ánh mắt, bởi vì anh đã có người mà anh muốn bảo vệ. Cho dù anh đã nhiều lần muốn từ bỏ để cùng Hyun Jin sống một cuộc sống bình thường, nhưng khi anh biết được vẫn còn có rất nhiều đứa trẻ có số phận giống anh bị bố mình khống chế thì Soo Hyun không thể nào giả mù được nữa. Dưới sự điều tra của An Philip, Soo Hyun điều tra ra phòng thí nghiệm thụ tinh nhân tạo của chủ tịch U chính là ở trong phòng bệnh của bệnh viện. Do đó anh đã cải trang thành bác sĩ để đi vào phòng VIP của bệnh viện, mà ông lão nằm trong phòng bệnh đó chính là lão nhà giàu không lâu trước đây đã dùng tim của con trai mình để bản thân tiếp tục sống. Soo Hyun hỏi lão ta lúc này tâm trạng thế nào trước khi dùng chính tim con trai mình để sống tiếp. Lúc này ông ta cũng ý thức được nguy hiểm mà đưa tay ra để ấn máy cầu cứu. Soo Hyun thấy vậy thì chủ động giúp ông ta ấn nút. Sau khi nhận được tín hiệu, các bác sĩ quả nhiên đều chạy đến phòng bệnh của lão ta. Còn anh thì nhân cơ hội đó lẻn vào trong tầng cao nhất của bệnh viện. Sau khi lừa được nhân viên làm việc ở đây, Soo Hyun cuối cùng cũng vào được phòng thí nghiệm ác độc này. Bên trong thiết bị là các lọ được đánh số cẩn thận, và lọ được đóng cẩn thận chính là trứng được thụ tinh của khách hàng VIP, mà những đứa trẻ được ra đời nhờ kỹ thuật thụ tinh nhân tạo này sẽ trở thành kho chứa nội tạng dự phòng của bố mẹ chúng. Soo Hyun liền gọi điện cho chủ tịch U hỏi lão những đứa trẻ được đánh số giấu ở đâu. Nếu như không nói ra, anh sẽ đem tất cả mọi thứ trước mắt công khai cho công chúng biết. Nhưng chủ tịch U lại nói rằng nếu anh có khả năng nói đen thành trắng thì công chúng của cậu cũng chỉ là đang ngụy tạo chứng cứ để vu oan cho tôi thôi. Sau khi nghe xong, Soo Hyun cũng không thèm phí lời nữa mà liền khởi động quả bom đã được cài đặt sẵn. Soo Hyun nói với lão ông sẽ phải hối hận thôi. Lúc này chủ tịch U cũng nhận ra có điều bất thường, nhưng sau đó tiếng nổ từ tầng trên cùng vang vọng cả bầu trời. Còn chủ tịch U chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn tâm huyết cả đời của mình bị hủy hoại. Cùng lúc đó, Soo Hyun đang rút lui lại vô tình nghe được chuyện người đàn ông nói về con số của đứa trẻ. Sau khi nghe xong, anh không hề làm ầm lên mà liền bám theo người đàn ông đó đến một tòa nhà. Nhìn thấy bản mổ thô sơ bé Betsy Jojo trước mặt, Soo Hyun biết anh đã tìm đến đúng nơi rồi. Đám trẻ đang ở đâu? Nếu như giờ mày dẫn chúng ra thì tao có thể không xử lý mày. Chính vào lúc này, mấy tên côn đồ bên ngoài lần lượt xông vào. Lúc này Soo Hyun cũng không cần phải nương tay nữa, chỉ với vài ba cước anh đã giải quyết được đám người đó. Sau khi chạy ra khỏi phòng phẫu thuật, Soo Hyun cũng vô tình nghe được tiếng khóc truyền đến từ căn phòng bên cạnh. Anh phá xích sắt trên cửa, bên trong căn phòng chính là đám trẻ đã được đánh số. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, Soo Hyun lạnh lùng không cầm lòng nổi mà đôi mắt đã trở nên đỏ hoe. Còn ở bên này, Hyun Jin đến phòng khám thì lại vô tình đi vào mật thất của Soo Hyun. Nhìn thấy vũ khí treo đầy trên tường, lòng cô đau đớn như dao cứa. Chuyện mà trong lòng cô sợ nhất đã xảy ra rồi, giống như những gì cô suy đoán. Soo Hyun chính là người bịt mặt đã từng cứu cô mấy lần kia, và cũng chính là sát thủ mà cảnh sát điều tra rất lâu rồi. Thì ra số 88 mà cô vẫn luôn yêu sâu đậm cũng dùng cách của cô để âm thầm bày tỏ tình cảm trong lòng. Lúc này cô nhận được định vị từ một người lạ gửi đến. Hyun Jin biết chắc đó chính là Soo Hyun, do đó cô đã vội vàng đến địa điểm trong định vị. Chiếc xe của Soo Hyun đang dừng ở bên đường, mà trong xe chính là đám trẻ đã được anh cứu ra ngoài. Lúc này điện thoại lại lần nữa reo lên. Hyun Jin liền hỏi người ở đầu dây bên kia có phải Soo Hyun không. Soo Hyun chỉ bảo cô hãy bảo vệ tốt cho Seonji. Cô liền nói với anh hãm hại người khác không giải quyết được gì hết. Cho dù Hyun Jin có van xin như nào đi chăng nữa thì Soo Hyun vẫn chọn đi trên con đường đó, bởi vì chỉ có xử lý được tên ác ma đó thì sau này mới không tiếp tục xuất hiện những đứa trẻ phải sinh ra vì cái chết nữa. Sau khi cúp điện thoại, Hyun Jin nhìn bốn phía xung quanh. Cô biết Soo Hyun chắc chắn đang ở gần đây quan sát cô. Còn anh ở bên này đôi mắt cũng đã ngấn lệ mà nhớ lại khoảng thời gian khi mà hai người ở cạnh nhau. Cho dù đó chỉ là những phút giây ngắn ngủi, nhưng đó lại chính là ánh sáng duy nhất trong cuộc đời đen tối của anh, bởi vì thân phận sát thủ của anh đã bị bại lộ. Lúc này Soo Hyun đã bị truy nã trên cả nước. An Philip vội vàng gọi điện thông báo cho Soo Hyun mau chạy đi, nhưng sau đó anh lại gặp Soo Hyun ở khúc cua. Soo Hyun bảo anh giúp mình chuẩn bị một chiếc xe và điện thoại. An Philip biết anh muốn làm gì nên lập tức khuyên anh
Nếu như tiếp tục ở lại đây thì không bị bắt thì cũng phải chết. Anh khẩn thiết van xin Soo Hyun cùng anh trốn về Nga, nhưng Soo Hyun nhất định phải hoàn thành sứ mệnh số 88 của anh. Sáng sớm hôm sau, một lượng lớn cảnh sát đã tập hợp chờ lệnh. Hyun Jin đến bên nói với mọi người bởi vì chứng cứ vô cùng xác thực, nên lệnh bắt giữ chủ tịch U đã chính thức được phê chuẩn. Do đó mọi người cũng xuất phát đi đến bắt giữ chủ tịch U. Sau khi thuận lợi đưa lão ta về đồn, gánh nặng trong lòng Hyun Jin cuối cùng cũng được gỡ xuống. Như vậy sẽ có thể tránh việc Soo Hyun đến tìm lão ta báo thù. Nhưng Hyun Jin lại đánh giá quá thấp khả năng của chủ tịch U. Chỉ trong một đêm lão ta đã có được lệnh miễn giá. Dưới sự vây quanh của mọi người, chủ tịch U bình thản bước ra từ đồn cảnh sát. Soo Hyun nghe thấy phát thanh trên xe thì trong lòng đã sớm đoán được kết quả này rồi. Loại ác ma đến ngay cả pháp luật cũng phải chịu thua này chỉ có thể để anh hủy diệt. Còn ở bên này, sau khi nhìn thấy đồ ăn ở trên bàn, Seonji liền chạy như điên xuống nhà. Cô biết đây chính là Soo Hyun đưa đến, nhưng khi đến cửa phòng khám thì lại không thấy bóng dáng của anh đâu. Chính vào lúc cô đang vô cùng thất vọng thì điện thoại reo lên. Đừng có ngồi đó như vậy chứ, mau lên nhà đi. Seonji khóc lớn và bảo anh hãy ra đây đi. Nhưng Soo Hyun chỉ dặn dò cô là sau này phải sống thật tốt. Sao anh lại như vậy chứ, rõ ràng biết là em không thích ăn cơm một mình rồi mà. Từ giờ hãy bắt đầu làm quen đi, anh vẫn luôn có một món nợ rất nặng với Seonji. Cho dù anh có bù đắp thế nào đi chăng nữa cũng không đủ. Nhưng không thể phủ nhận là trong suốt 10 năm sống chung với Seonji, hai người họ sớm đã là người một nhà và không thể nào chia cắt được rồi. Ngoài mặt, Soo Hyun vẫn luôn chăm sóc Seonji, nhưng cô nàng Seonji lương thiện lanh lợi cũng luôn âm thầm ở bên Soo Hyun lạnh lùng cô độc. Sau khi nhìn cô lần cuối, Soo Hyun cũng bắt đầu nhiệm vụ cuối cùng của mình. Lúc này chủ tịch U đã về đến biệt thự. Cho dù đã sắp xếp một lượng lớn vệ sĩ nhưng trong lòng lão ta vẫn luôn thấy bất an. Và sau đó tiếng súng từ bên ngoài truyền đến. Đối diện với sự tấn công của những tay súng chuyên nghiệp, Soo Hyun không hề chùn bước. Cho dù kỹ thuật dùng súng điêu luyện nhưng vẫn bị một tay súng tấn công lén. Chính vào lúc nguy cấp, An Philip kịp thời xuất hiện. Anh dùng chút sức lực cuối cùng của mình đẩy Soo Hyun ra sau cửa. Nhìn thấy người bạn duy nhất của mình chút hơi thở cuối cùng trước mặt, Soo Hyun dường như trở nên điên loạn. Cho dù trên người đã bị bắn trọng thương, nhưng anh vẫn liều mạng dùng hết sức mình báo thù cho An Philip. Sau khi xử lý được hết tất cả tay súng, Soo Hyun cầm súng đi vào trong biệt thự. Chủ tịch U vẫn còn muốn phản kháng lần cuối nhưng lại lập tức bị Soo Hyun bắn gục. Đối diện với họng súng lạnh như băng, lão ta không còn dáng vẻ hống hách như thường ngày nữa, mà không ngừng van xin Soo Hyun hãy tha cho mình. Soo Hyun hỏi lão nếu đã muốn sống đến như vậy, vậy tại sao lại không nghĩ đến tính mạng của những đứa trẻ kia? Sau khi nghe xong, chủ tịch U phát điên mà nói rằng ý nghĩa của sự ra đời của đám trẻ đó vốn dĩ chính là để hy sinh. Lúc Soo Hyun chuẩn bị kết thúc hết tất cả thì Hyun Jin kịp thời đến ngăn anh lại. Cô bảo anh hãy dừng tay lại. Soo Hyun nói nếu như bản thân dừng tay, vậy thì lão ta sẽ tiếp tục thoát ra khỏi vòng pháp luật và sẽ lại có những đứa trẻ đáng thương phải đối mặt với sự đe dọa của cái chết. Lúc này một lượng lớn đặc cảnh đã xông vào lần lượt chĩa họng súng về phía Soo Hyun. Hyun Jin nhìn thấy cảnh này thì lời khuyên ngăn trong miệng đã biến thành van xin. Chủ tịch U thấy vậy cũng đắc ý mà cười lớn. Nhưng sau đó vì để bảo vệ nhiều đứa trẻ hơn, cuối cùng Soo Hyun đã lựa chọn hy sinh. Nhìn thấy Soo Hyun bị bắn lỗ chỗ trước mặt, Hyun Jin lúc này đã không thốt lên được bất kỳ câu nào nữa. Còn Soo Hyun thì cố gắng dùng chút sức lực cuối cùng nắm chặt tay Hyun Jin. Trong đầu cũng hiện về những cảnh tượng ở bên cô. Anh hối hận vì chưa từng chính miệng nói ra tình cảm của mình với Hyun Jin. Còn có lẽ từ lúc bắt đầu thân phận sát thủ và cảnh sát đã định sẵn là không thể nào đi cùng nhau đến cuối cùng. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.